Xin chào anh chị em đã quay lại với kênh Nhất Thế Giới, nơi chúng ta không chỉ khám phá, mà còn lật tung những bí mật lịch sử và xã hội đang ăn mòn cuộc sống hiện đại của chúng ta ra sao. Hôm nay, ta sẽ cùng nhau đánh úp một khái niệm cổ xưa nhưng đến nay nó vẫn sống dai, sống khỏe như cỏ dại. Bánh mì và rạp xiếc hay panem Aesiensis trong tiếng Latin, đây là câu thần chú từng ru ngủ cả một đế chế La Mã hùng mạnh. Đây không phải trò đùa, mà là vũ khí đã khiến đế chế La Mã hùng mạnh suy tàn từ từ. Đế chế ấy sụp đổ, không phải vì chiến tranh hay dịch bệnh, mà vì dân chúng chỉ còn biết ăn no, cười lớn, rồi im lặng. Khi họ có đủ bánh mì để no bụng, và đủ trò vui để quên đời, thì chẳng còn ai bận tâm xem ai đang thực sự nắm quyền. Nghe quen không? Bởi rạp xiếc đó giờ không nằm ở đấu trường Colosseum nữa, mà nằm ngay trong túi quần bạn. Ở dưới dạng TikTok drama, livestream bán hàng đi bão bóng đá, hay những chuyến chữa lành vội vã ở Đà Lạt. Ngày xưa, người ta cần bánh mì để sống. Còn bây giờ, ta chỉ cần content để tồn tại. Một cú lướt, một tiếng cười, một video vui vui là đủ để tắt đầu óc và tự nhủ, thôi, đời mà, kệ đi cho nhẹ đầu. Chỉ cần cho họ ăn no và giải trí đủ, họ sẽ không còn muốn thay đổi điều gì. Nghe như một câu chuyện cổ, nhưng xin lỗi, đó là chính chúng ta hôm nay. Bởi đế chế bây giờ mang tên thế giới số, nơi mỗi người là một khán giả cầm điện thoại, xem show, ăn snack và quên mất mình từng có ước mơ. Đây không chỉ là câu chuyện của La Mã cổ đại, mà là tấm gương phản chiếu hiện tại, khi cả một thế hệ đang sống giữa hai thế giới song song. Một bên là thực tại đầy áp lực, bất công và hỗn loạn. Bên kia là chiếc rạp xiếc khổng lồ, nơi ta cười, khóc, rồi quên mất mình từng muốn thay đổi điều gì. Video này không phải để giảng đạo hay dạy ai phải tỉnh thức, mà chỉ để chúng ta cùng soi lại cách xe bánh mì và rạp xiếc vẫn tồn tại và vận hành ra sao, và tại sao nó khiến cả một thế hệ trẻ trở nên im lặng nhưng mệt mỏi, vui vẻ nhưng trống rỗng. Vậy nên, trước khi tranh luận, hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Nhất Thế Giới, rồi cùng nhau ngồi xuống nói chuyện rạp xiếc mà nghe như đang nói chuyện đời với tôi nhé. Chuyện cổ La Mã, khi bánh mì và rạp xiếc được dùng để trị dân. Anh chị em muốn hiểu bánh mì và rạp xiếc là gì, thì chúng ta phải quay ngược thời gian gần 2.000 năm trước, khoảng thế kỷ 1 đến 2 sau công nguyên, về thời đế chế La Mã, nơi từng cai trị gần một nửa thế giới, và cũng là nơi phát minh ra nghệ thuật ru ngủ quần chúng. Thời đó, Rome là một siêu đô thị đông đúc, phồn hoa, nhưng cũng đầy hỗn loạn, thất nghiệp, chênh lệch giàu nghèo, bất mãn chính trị, vân vân. Tự nhiên tôi cảm giác quen quen, còn các anh chị em thấy sao? Cũng hao hao như ở bất kỳ xã hội hiện đại nào mọi người ta đang sống không? Nhà thơ châm biếm La Mã Juvenal, trong tác phẩm Satire 10, đã viết một câu đi thẳng vào lịch sử. Dân chúng từng chiến đấu vì tự do, từng đổ máu vì lý tưởng, nhưng bây giờ, họ chỉ muốn có bánh mì miễn phí và những trận đấu vui mắt. Và thế là cụm từ panem Aesiensis, bánh mì và rạp xiếc ra đời. Bánh mì là gì? Là lương thực miễn phí mà các hoàng đế phát cho dân nghèo ở thành Rome mỗi ngày. Ngũ cốc được chở từ Ai Cập và Bắc Phi, đủ để cả thành phố sống no nê. Từ Julius Caesar, rồi đến Augustus, ai cũng biến nó thành chính sách an dân. Cứ phát bánh mì, dân sẽ im. Cứ no bụng là không còn ai nổi loạn. Thế là an dân biến thành ru dân. Còn rạp xiếc thì sao? Không phải là mấy gánh xiếc rong đâu anh chị em của tôi ơi, mà là các đại hội giải trí khổng lồ, máu, tiếng reo và quyền lực. Đua xe ngựa ở Circus Maximus có thể chứa đến 150.000 khán giả. Các trận đấu sĩ chém giết ở Colosseum, nơi máu loang đỏ cả cát. Rồi các lễ hội, biểu diễn thú dữ, nghi thức hiến tế, tất cả được tài trợ bởi giới quý tộc và hoàng đế, vì họ biết, khi dân cười, dân no, thì chẳng ai thắc mắc ai đang ăn trên đầu mình cả. Mục đích không phải để giải trí, mua vui, mà để đánh lạc hướng. Trong khi dân reo hò, quyền lực thực sự được lặng lẽ chuyển đi nơi khác. Những thứ này tạo cảm giác vui vẻ, đoàn kết tạm thời, nhưng thực chất đánh lạc hướng khỏi tham nhũng, chiến tranh và mất quyền dân chủ. Một đế chế từng vĩ đại, từng xông pha chiến trường, giờ ngồi kín khán đài, chờ bánh mì rơi xuống và reo hò khi ai đó đổ máu. Juvenal không chỉ viết để mỉa mai châm biếm, ông cảnh báo.
Khi người dân thôi đấu tranh cho tự do, mà chỉ còn muốn được vui, thì đế chế bắt đầu chết. Và đúng như vậy, chiến lược bánh mì và rạp xiếc đã giữ La Mã yên ổn suốt nhiều thế kỷ. Nhưng khi bánh mì cạn và rạp xiếc chẳng còn đủ vui, thì người ta mới nhận ra họ đã đánh mất mọi thứ, cả lý tưởng, cả quyền lực và cả linh hồn. Và giờ, 2000 năm sau, công thức đó vẫn hoạt động hoàn hảo, chỉ khác là bánh mì bây giờ là Wi-Fi miễn phí, voucher app và tiện ích số. Rạp xiếc là mạng xã hội, TikTok game và show truyền hình. Ngày xưa, đấu sĩ đổ máu thật. Còn bây giờ, chúng ta đổ dopamine. Cảm giác thì khác mà kết quả thì vẫn giống hệt mà thôi. Từ công dân biến thành khán giả, đó là lúc mọi đế chế bắt đầu suy tàn. Và câu hỏi là, liệu đế chế số hôm nay có đang lặp lại bi kịch của La Mã không? Thực trạng thế giới trong thời đại số, khi mạng xã hội trở thành đấu trường La Mã mới. Nếu La Mã cổ đại dùng bánh mì và máu để giữ dân yên, thì ngày nay, các siêu cường chỉ cần mạng xã hội và mã giảm giá. Không còn Colosseum, không còn đấu sĩ, chỉ còn TikTok, livestream World Cup và những chính trị gia biết cách giữ dân vui. Nga, rạp xiếc World Cup và bánh mì quốc gia. Năm 2018, dưới thời Tổng thống Vladimir Putin, nước Nga chi 14,2 tỷ đô la để tổ chức World Cup, vượt xa dự toán ban đầu, trở thành World Cup đắt đỏ nhất lịch sử thời điểm đó. Bánh mì tạo việc làm tạm thời cho hàng triệu lao động xây dựng sân vận động, khách sạn, đường cao tốc và hạ tầng du lịch, kích thích tiêu dùng, cho dân cảm giác đang sống trong thời hoàng kim, và nó cũng đã giúp GDP tăng 0,1 đến 0,2% ngắn hạn theo ước tính của OSV Center. Rạp xiếc, bóng đá, môn tôn giáo thứ hai của nhân loại, tỷ lệ ủng hộ Putin tăng vọt lên 78%, nhưng chỉ kéo dài vài tháng rồi lại tụt dốc. Kinh tế Nga sau đó suy thoái do trừng phạt quốc tế. Một World Cup ồn ào nhưng chẳng giải quyết được nợ công, tham nhũng hay bất bình đẳng. Cảm xúc tăng nhanh hơn khí đốt mùa đông. Mỹ, bánh mì trợ cấp và rạp xiếc chính trị. Ở Mỹ, bánh mì và rạp xiếc trở thành chiến thuật tranh cử có bản quyền và là công cụ thao túng phiếu bầu được nâng tầm thành công nghệ chính trị độc hại. Không cần máu, chỉ cần chết 1.200 đô la và một cú tweet viral. Bánh mì là trợ cấp kích thích kinh tế hậu Covid, là lời hứa giúp tầng lớp trung lưu hồi sinh, in ra hàng nghìn tỷ đô la như phát bánh miễn phí thời La Mã. Rạp xiếc là drama chính trị, show truyền hình và mạng xã hội độc hại, nơi mỗi phát ngôn được biên tập như trailer phim bom tấn để đánh lạc hướng khỏi bất bình đẳng xã hội. Theo China Daily, năm 2025, Mỹ dẫn đầu thế giới trong việc biến chính trị thành giải trí và biến cử tri thành khán giả. Nghe đúng không? Bầu cử Mỹ giờ như show Netflix. Ai nói hay hơn, ai viral hơn, người đó thắng. Chính sách thì sao? Để sau. Mỗi kỳ bầu cử, người dân không chọn chính sách, họ chọn nhân vật chính mà họ siết. GDP tăng, nhưng khoảng cách giàu nghèo rộng nhất từ đại suy thoái. Một xã hội ăn no, cười đủ, nhưng đầy bất ổn, nơi chủ nghĩa tiêu dùng trở thành công cụ duy trì quyền lực. Trung Quốc, bậc thầy của rạp xiếc số. Nếu La Mã là bản demo, thì Trung Quốc là phiên bản hoàn thiện của bánh mì và rạp xiếc. Với hơn 1 tỷ người dùng Internet, Đảng Cộng sản Trung Quốc, CCP, đã hòa trộn chủ nghĩa tiêu dùng, chính sách an dân và kiểm soát xã hội thành một hệ thống tinh vi đến đáng sợ, một hệ thống hạnh phúc có kiểm duyệt. E-commerce và livestream shopping khi mua hàng trở thành tôn giáo. Ngày lễ Double 11, doanh thu 150 tỷ đô la Mỹ chỉ trong 24 giờ. 500 triệu người xem livestream hò hét theo Austin Lee, ông Hoàng son môi. Bánh mì là tạo việc làm tạm thời trong GIG Economy, shipper coin, nhân viên logistics khoảng 5.000 tệ tháng. Rạp xiếc là những màn mua sắm từ influencer như Austin Lee với giảm giá gamified, tiếng hét mua đi vang khắp Douyin, dopamine đổ như suối. Trong khi đó, tỷ lệ thất nghiệp thanh niên 15% và nợ công địa phương 9.000 tỷ USD mà chẳng ai còn quan tâm
vì mọi người đang bận săn flash sale. Bá đạo ở chỗ, đây là cách xả vang xã hội. Dân càng mua sắm, càng ít thời gian để nổi loạn. Thể thao, cỗ máy đoàn kết giả tạo. Từ Olympic 2008 đến ASEAN Games 2023, giấc mơ bóng đá của Tập Cận Bình, thể thao trở thành công cụ tuyên truyền. Chính phủ đầu tư hàng tỷ USD để tạo doping tinh thần quốc gia. Nghiên cứu từ MDBI năm 2023 cho thấy chi tiêu tài chính cho việc giảm lượng khí thải carbon trong thể thao và tăng cường hỗ trợ chính phủ, nhưng thực chất là rạp xiếc đánh lạc hướng khỏi đàn áp tôn giáo hay kiểm duyệt. Thắng lợi thể thao tăng ủng hộ CCB từ 10 đến 15% theo các nghiên cứu tổng hợp về ngành thể thao, nhưng rủi ro là khi kinh tế chậm, tự hào không đủ che đậy bất ổn. Ngoài ra, điều thú vị là các game thủ Honor of Kings được nghiện có kiểm soát chỉ 3 tiếng mỗi tuần. Rạp xiếc mở cửa, nhưng có giờ giới nghiêm. Chủ nghĩa dân tộc online, khi meme cũng biết yêu nước. Hashtag thăng I love China, thăng Proud of China lan khắp Weibo. Video về trạm không gian thiên cung quân đội Biển Đông và meme yêu nước phủ kín Douyin đều được biên tập như trailer Marvel. Giữa căng thẳng Đài Loan, nội dung này tăng tỷ lệ ủng hộ Đảng Cộng sản Trung Quốc lên khoảng 12% trong khủng hoảng theo các báo cáo gián tiếp từ công ty tư vấn McKinsey. Bánh mì là tăng trưởng GDP 5%. Rạp xiếc là niềm tự hào dân tộc được biên tập tỉ mỉ, đủ để người ta quên rằng họ đang sống trong một xã hội bị giám sát chặt chẽ bởi hệ thống điểm tín nhiệm xã hội, Social Credit System, nơi mọi hành vi đều bị theo dõi để lập trình cách cư xử của toàn xã hội, theo The Wire China. Trend chữa lành khi rạp xiếc mang hương nến. Các trend chữa lành trên Douyin thu hút hàng trăm triệu lượt xem. Người trẻ tìm đến thiền, yoga retreat Tây Tạng, du lịch tâm linh, đốt nến thơm, tinh dầu, nghe nhạc chữa lành. Chính phủ khuyến khích vì đó là bánh mì kinh tế, với doanh thu du lịch 600 tỷ USD năm 2024, theo Ihan. Nhưng đằng sau là rạp xiếc tinh thần bá đạo. Giới trẻ bận yêu bản thân đến mức quên đặt câu hỏi, ai đang đọc dữ liệu giấc ngủ và tâm trạng của họ. Colosseum ngày xưa có máu, còn rạp xiếc hôm nay có ánh nến, đều làm ta quên mình đang bị nhốt trong lòng. Xóa đói giảm nghèo và những ngày chủ nhật hạnh phúc. Từ 2013, chiến dịch Tajik Poverty Alleviation, tạm dịch là xóa đói giảm nghèo, giúp 98 triệu nông dân thoát nghèo đến năm 2020 qua trợ cấp tiền mặt, nhà ở và việc làm, theo báo cáo VNR của Trung Quốc, đó là bánh mì. Nhưng đi cùng là rạp xiếc. Ở nông thôn, nơi Kitô giáo lan rộng, chính quyền tổ chức những buổi Happy Sundays, nhảy múa, hát ca ngợi đảng như bài "Không có đảng Cộng sản thì không có Trung Quốc mới", kèm thưởng tiền mặt. Theo Peter Winter, năm 2019, cập nhật năm 2020, đây là cách chiếm lĩnh lãnh thổ ý thức hệ, khiến dân vui vẻ với đảng và rời xa tôn giáo. Một chiến thuật không khác mấy so với La Mã xưa phát bánh miễn phí để dân quên tự do. Bánh mì là trợ cấp thực tế, tiền, thức ăn, giúp dân no bụng và hài lòng kinh tế. Rạp xiếc là show giải trí rẻ tiền, đánh lạc hướng khỏi đàn áp tôn giáo, phá nhà thờ, bắt tín đồ. Mục tiêu, giữ nông thôn ổn định, tránh xâm nhập ngoại lai. Một phiên bản hiện đại của La Mã dùng bánh mì miễn phí để mua chuộc dân nghèo, theo US State Department Report 2020. Chủ nghĩa tiêu dùng, van xả áp lực xã hội. Một blog kinh tế năm 2025 từ XIGA Forum và Wire China nhận xét, Trung Quốc dùng tiêu dùng để xả van bất mãn, giữ dân bận rộn với mua sắm, không còn thời gian cách mạng. Nhưng van chỉ hoạt động khi còn áp lực kinh tế. Nếu kinh tế chậm, xuất khẩu giảm do tarif Mỹ, bánh mì mỏng đi, khi thất nghiệp tăng, giá nhà sụp hoặc nợ phình, thì rạp xiếc có thể biến thành chiến trường.